Chào anh em, sau 4 ngày chờ đợi, mình đã nhận được chiếc máy cơ đĩa đến từ thương hiệu Makita với mã sản phẩm là HF7600. Thì hàng còn đang nguyên đai nguyên kiện, thì bây giờ mình sẽ mở hộp sản phẩm. Chúng ta cùng bắt đầu nào. Về chiếc cơ đĩa này thì mình mua với giá là 2.248.000 cộng với phí vận chuyển 55.000 đồng, thì tổng là 2.303.000 đồng. Thì mình có mua tại kết nối tiêu dùng.vn. Thì hàng về thì nguyên đai nguyên kiện. Ok, bây giờ mình sẽ mở hộp. Đầu tiên chúng ta sẽ có một lưỡi cưa 185mm, độ dày 1,6 và đường kính trục là 20mm. Tốc độ tối đa là 8.250 vòng trên phút. Đây là đĩa cưa chính hãng của Makita. Sách hướng dẫn sử dụng. Ok, bây giờ mình sẽ sắp xếp lại. Đây là chúng ta có sách hướng dẫn sử dụng, có cả tiếng Việt. Trong này có phiếu bảo hành của Makita. Tiếp theo chúng ta có một ke thẳng. Ke này thì dài dặn hơn là cái ke lọng của Macpro. Trước mình có mua một cái lưỡi cưa, một cái máy cưa lọng của Macpro, và cái ke của Macpro thì không được đẹp và chất như ke của cưa đĩa Makita này. Ở đây chúng ta có một lục giác để lắp đĩa và thay đĩa. Tiếp theo là một lưỡi cưa đĩa chính hãng của Makita. 2, 4, 6, 8, 10. Vậy đây là cưa đĩa 40 dặm. Về phần máy cưa của chúng ta thì đây là thông số kỹ thuật. Chạy điện 220V, dòng điện là 5,7A, tần số là 50 đến 60Hz, công suất là 1200W và sử dụng đĩa cưa 185mm. Đây là tốc độ không tải là 5.200 vòng trên phút. Và cái máy này thì được sản xuất vào tháng 12 năm 2019 tại Trung Quốc. Phần mặt đế thì được làm bằng nhôm đúc. Với cái tầm giá 2.2 triệu này thì so với con HF7610 công suất là 1600W thì con này chạy nó sẽ êm hơn. Trên máy thì có một cần nhô ra để giữ, để trong quá trình mình cưa mình có thể giữ chắc chắn được máy cưa. Bây giờ mình sẽ lắp lưỡi. Trên cưa có một chốt để khi chúng ta ấn vào thì có thể vặn được trục ốc ra. Và chúng ta sẽ ấn chốt. Chúng ta ấn chốt để khóa trục động cơ lại, để siết thật chặt đĩa cưa. Bởi vì tốc độ của đĩa cưa rất là lớn nên là chúng ta phải đảm bảo rằng là vặn đủ chặt đĩa cưa. Khi vặn đĩa cưa thì các bạn chú ý đến chiều của mũi tên ở trên đĩa cưa và chiều ở trên vỏ hộp là phải cùng chiều với nhau. Chúng ta có thể điều chỉnh được độ sâu của đĩa cắt. Ở đây có phần điều chỉnh độ sâu của đĩa cắt. Bây giờ chúng ta chẳng hạn như chúng ta chỉnh đến độ sâu này, và sau đó chúng ta khóa chốt này lại.
là đĩa cưa sẽ cố định ở độ sâu này. Cái thứ hai là có thể chỉnh độ nghiêng tối đa là 45 độ. Bây giờ mình sẽ kiểm tra độ vuông góc của đĩa cưa. Ok, đĩa cưa đã vuông góc. Trong phần phụ kiện có một cái ke thẳng. Đây, chúng ta sẽ xuyên ke thẳng qua đây. Cái ke thẳng này dùng để trong trường hợp chúng ta ke để đi một đường thẳng, một cái cữ ke thẳng. Chúng ta sẽ đi cưa như này. Về sản phẩm cưa chính hãng này thì có một tem ở đây. Mình xem là có thể kiểm tra, có thể cạo ra để kiểm tra được tem chính hãng hay không. Không cạo được. Tem này khi nhìn nghiêng thì sẽ có màu sắc lóe ra, có thể đây là nhận dạng của cưa đĩa Makita chính hãng. Các bạn có thể nhìn thấy tem đang có màu rất là lóa, nhiều màu sắc ở các góc độ khác nhau. Trong cái bộ sản phẩm này thì mình không thấy là tặng kèm theo chổi than. Thì trong trường hợp mà chổi than bị mòn thì chúng ta có thể thay ở đây. Tháo ốc này ra và tháo hai ốc này ra để thay chổi than. Đây là một cưa đĩa có chổi than, nên là cái tiếng ồn của nó cũng sẽ ồn hơn cái động cơ không chổi than. Phần bảo vệ lưỡi thì được làm bằng nhôm rất là chắc chắn. Ở đây là phần mông đúc, nên là máy sẽ bền và bền bỉ và chắc chắn hơn là những cái máy mà sản xuất bằng thép thông thường. Thứ nữa là về hình thức trông rất nhã nhặn và đẹp. Thân máy thì thon nhỏ. Độ dày của dây dẫn khoảng 1 cm, độ dài khoảng 2,4 m. Bây giờ mình sẽ cắt thử một số mỏng gỗ để chúng ta test thử cái tính năng của máy. Mình sẽ cắt một cái miếng gỗ thông rất là mỏng như này. Bây giờ chúng ta sẽ chỉnh lưỡi đến tầm vừa đủ để cắt miếng gỗ. Ok, giờ mình đã khóa cái lẫy lại và bây giờ chúng ta bắt đầu. Sau khi cắt thì miếng gỗ đã bị rạn ra. Gỗ này rất là mềm. Và tại cái vết cắt thì các bạn nhìn thấy là rất là mịn. Vết cắt cực kỳ là mịn. Tiếp theo thì mình có một cái mảnh gỗ cứng hơn. Đây là vết cắt. Đây là một thanh gỗ rất là dày và cứng. Giờ mình sẽ hạ lưỡi cưa xuống để cho nó cắt vừa đủ cái thanh gỗ này. Ok.
Đây là vết cắt của chúng ta. Rất là mịn. Sau khi được trải nghiệm cái cưa đĩa này bằng cách là cắt thử một số cái mẫu gỗ thì cảm nhận cá nhân của mình là mình thấy là máy rất là đẹp, thon gọn. Công suất thì không phải là quá lớn. Trong trường hợp mà muốn cắt những cái tấm gỗ nó rất là dày hoặc là rất là cứng thì cái công suất này nó sẽ hơi yếu một chút. Để làm những công việc thông thường tại nhà hoặc là thậm chí là ngay tại xưởng, đa số các công việc thì mình thấy rằng cái máy này rất là tốt. Ở phần trên cái vành bảo vệ đĩa này thì có một cái lỗ, ở đây thì có một con ốc ở đây. Chúng ta có thể lắp một cái đầu hút bụi. Một là chúng ta chế, hai là mua sẵn một cái đầu hút bụi khoảng 300.000. Chúng ta vặn ốc vào đây và nó lắp thành một cái ổ hút bụi ở đây để chúng ta cắm máy hút bụi vào. Thì như thế là cái quá trình làm của chúng ta nó sẽ rất là sạch sẽ và nó đỡ ảnh hưởng đến sức khỏe. Thì trên đây là mình đã đánh giá tổng quan của con máy cưa này rồi. Với cái tầm giá này thì đây là một cái máy cưa đĩa không hề là rẻ. Với thương hiệu Makita thì là một trong những cái thương hiệu về đồ mộc thuộc loại hàng đầu thế giới. Mình nghĩ rằng là để làm mộc thì các bạn nên mua những cái đồ có đến từ thương hiệu Makita, bởi vì nó rất là chuẩn về kỹ thuật. Thứ hai là độ bền của Makita thì trước nay thì cũng đều khẳng định rất là ok. Cảm ơn các bạn đã xem video này, thì chúc các bạn một ngày làm việc mới vui vẻ. Xin chào.